Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ món bánh bèo ngọt của người miền Tây. Bánh bèo này khác những loại bánh bèo khác ở chỗ là sẽ có hai lớp. Cái lớp bột bánh bèo bình thường và bên trên thêm một cái lớp nước cốt dừa, vừa béo vừa thơm, rất là ngon luôn. Và cái công thức này mình để sang ngày bánh vẫn mềm dẻo ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bèo ngọt miền Tây này với Diễm nha. Diễm sẽ chia sẻ cách làm với bột và với gạo luôn, tức là mình tự xay gạo thành bột đó. Thì ở đây Diễm có cái gói bột gạo tẻ này và tiếp theo là gói bột gạo bình thường. Thì để cho cái bánh nó dai và nó ngon á, nó dẻo nữa thì mình nên sử dụng bột gạo tẻ ha. Còn nếu mà mình không có bột gạo tẻ đó thì mình sẽ dùng cái bột gạo bình thường như cái gói bột gạo của Thái Lan này nè. Mình cứ cho nước vào bột và mình ngâm, mình để bột trong tủ lạnh đi. Mình thấy nước trong thì mình đổ ra, mình thay nước mới vào. Mình làm từ 3 tới 4 lần thì mình sẽ được cái bột gạo tẻ rất là ngon luôn. Hôm nay để tiết kiệm thời gian hơn thì Diễm sử dụng cái bột gạo tẻ làm sẵn này. Mình cân ra đây là 200g nha. Tiếp theo Diễm cho vào 800ml nước ở nhiệt độ phòng. Dưới lượng nước dày thì Diễm thấy mình để sang ngày bánh vẫn rất là mềm và ngon. Nếu mà mình ăn liền thì mình có thể bớt lại 50ml nước. Nhưng mà Diễm thấy cái số lượng bánh nhiều mình không có thể ăn hết, hoặc là mình không có thời gian mình làm từ hôm trước thì mình nên sử dụng cái lượng nước như vậy rất là ngon. Mình khuấy bột cho thật là đều và bột nó sẽ có những cái lớp bọt bên trên như vậy. Bây giờ mình để ở đây cho bột nó lắng mình chắc bỏ cái phần nước trong ở trên. Thì khi mà mình ăn sẽ không có nghe mùi bột. Mình để nghỉ 1 tới 3 tiếng là được ha. Sau 2 tiếng thì mình thấy bột nó đã lắng và có phần nước trong bên trên như vậy. Múc phần nước trong này ra một cái ly hoặc một cái chén. Rồi sau đó mình sẽ thay một cái lượng nước sạch bằng đúng với lại cái lượng nước mà mình đã múc ra. Thường Diễm múc ra xong cái Diễm cân nguyên cái ly này luôn. Rồi cái Diễm múc nước sạch Diễm cho vào đúng bằng như vậy. Lượng nước mà Diễm múc ra ở đây là nó khoảng 380ml đó. Rồi Diễm thay bằng đúng 380ml nước sạch vào. Và bây giờ mình lấy một cái nồi ha. Và mình sẽ cho cái lượng nước này vào trong nồi. Nếu mà mình sử dụng bột gạo hoàn toàn thì cái bánh nó thiếu đi cái độ dai. Vì vậy Diễm cho thêm ở đây là 25g tinh bột bắp. Tiếp theo là 25g tinh bột năng. Tinh bột bắp thì nó có cái độ dai nhưng mà nó mềm. Còn tinh bột năng thì nó dai hơn. Vì vậy nếu mà mình không có tinh bột bắp thì mình sử dụng hoàn toàn bằng tinh bột năng cũng được. Mình sẽ khuấy cho bột nó hòa đều với cái lượng nước. Và bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình sẽ khuấy giống như là mình lấy trùng vậy đó. Thường bánh bèo mình không có lấy trùng bột như vậy. Nhưng riêng với lại cái bánh bèo miền Tây này thì mình đổ một cái lớp dày. Nếu mà mình không lấy trùng thì bột rất là dễ bị lắng. Đối với cái công thức mà có lượng nước nhiều như vậy. Mình cứ khuấy cho thật là đều tay ha, để cái lửa lớn. Cho tới khi mà mình thấy bột giống như nó hơi chín ở bên dưới cái đáy nồi đó, là mình sẽ khuấy thiệt là nhanh. Vừa thấy mà bột chín sơ khoảng 1/5 như vậy nè, là mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình tiếp tục mình khuấy thiệt là nhanh thì bột nó sẽ chín trong. Thật ra nó chưa có chín khoảng 100% đâu ha, chỉ khoảng 80 cho tới 90% như vậy là được. Đây là bánh bèo ngọt, vì vậy mình sẽ cho thêm đường. Diễm cho vào đây 160g. Tiếp theo là 3g muối. Mình cho thêm vào 150ml nước cốt dừa. Cái lon này nó là 165ml nhưng mà thường Diễm đo Diễm thấy nó không tới đúng 165 ha. Sau đó mình lấy phần bột mà mình đã lấy trùng đó, mình cho vào trong cái tô bột lớn. Và bây giờ mình khuấy cho hai cái loại bột này nó hòa đều với nhau. Đồng thời đường nó cũng tan đó. Thời gian khuấy thì khoảng 1 tới 2 phút. Mình lưu ý là mình khuấy cho thiệt là đều luôn ha. Như vậy thì lúc mà mình đổ bánh nó mới ngon và nó không có bị lắng bột. Hỗn hợp sau khi mà mình khuấy xong thì mình thấy nó có một cái độ đặc sệt. Đó là như vậy, rất là mịn luôn. Và đường phải tan nha. Khi bột đã hòa đều hết rồi thì mình để cái bột chín này sang một bên. Diễm đi chuẩn bị cái phần bột cốt dừa. Diễm cho vào đây là 90g bột gạo tẻ luôn nha. Để tạo thêm cái độ dai tí xíu thì Diễm sử dụng 10g tinh bột năng. Về đường là 60g.
Và mình cho thêm 4 gram muối để cho cái phần bột này nó có một cái vị mặn á, giúp tăng thêm cái độ béo. Nước cốt dừa thì Diễm sử dụng một lon như vậy luôn là 400 ml. Mình khuấy bột cho thật là đều luôn ha. Thời gian thì khoảng từ 1 cho tới 2 phút. Quan trọng là mình thấy bột nó phải mịn, không còn lợn cợn hoặc là vón cục lại là được. Thì bột này sau khi khuấy xong thì mình có thể mình đi chuẩn bị mình đổ bánh luôn. Tại vì trong thời gian mình đợi chờ đổ cái lớp bột chính thì cái bột này nó cũng đã nghỉ đủ rồi. Nếu mà mình không thích sử dụng cái bột gạo xay sẵn thì mình thay bằng gạo mình tự làm rất là dễ dàng. Cái lượng gạo nó sẽ bằng đúng với lại cái lượng bột gạo nha. Và gạo thì mình nên sử dụng cái gạo mà nấu ra cơm nó khô xốp thì làm cái bánh nó sẽ dai ngon. Thì ở đây Diễm sử dụng gạo Basmati của Ấn Độ. Gạo sau khi mà mình đông ra xong thì mình mang mình đi vo rửa cho thật là sạch nha. Sau khi vo sạch xong thì mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng vào mình ngâm. Thời gian ngâm là từ 6 cho tới 8 tiếng, 12 tiếng cũng được. Quan trọng là cho gạo nó hút nước và nó mềm hơn thì mình xay nó sẽ dễ nhuyễn hơn. Gạo này Diễm ngâm được 8 tiếng thì mình xem gạo nó đã hút nước và nó nở trắng như vậy. Thì bây giờ mình sẽ mình đổ nước ra và mình để cho gạo nó ráo nước. Mình nên để cho gạo nó ráo nước thì mình đông vào cái lượng nước nó sẽ chính xác hơn. Thì gạo sau khi ngâm nó hút nước Diễm cân lại được là 260 gram. 200 gram gạo lúc đầu mình ngâm thì nó sẽ hút vào 60 gram nước hay là 60 ml đó. Vì vậy Diễm sẽ đông ở đây là 740 ml nước nữa. Tổng cộng lượng nước mà mình dùng cho công thức này là 800 ml. Và mình cho gạo vào trong cái cối xay sinh tố đó, Diễm cho hết vào luôn. Rồi Diễm lấy lượng nước, Diễm cho 1/2 thôi. Tại vì nếu mà mình cho nước nhiều quá thì cái cối xay Diễm thấy nó khó xay nhuyễn hơn. Máy này rất là mạnh, vì vậy Diễm xay 2 lần thì Diễm thấy cái bột nó đạt như yêu cầu. Tức là nó phải, khi mà mình đổ ra nhìn nó như là sữa luôn. Tức là nó phải nhuyễn, nó mịn ha. Như vậy thì mình đổ bánh nó mới ngon. Chứ nếu mà mình xay ra nó còn lợn cợn thì nó không có đủ cái lượng bột nha. Sau đó Diễm thấy cái phần nước còn lại đó mình cho vào trong cái cối xay và mình tráng cái cối xay. Tại vì trong đây vẫn còn một cái lượng bột nè. Rồi mình đổ chung với cái thau bột và mình cũng để cho nó lắng bột y như là hồi nãy mình làm với lại bột gạo luôn. Và từ lúc này thì mình cứ làm những cái bước tiếp theo như là Diễm đã chia sẻ đối với bột gạo ha. Thì thay vì dùng nước thì Diễm sẽ dùng lá dứa cho tạo cái màu xanh cho bánh nhìn nó đẹp và nó thơm hơn. Diễm cắt lá dứa nè, sau đó Diễm lấy cái lượng nước mà mình đã chắc ra đó, mình cho vào trong lá dứa. Lưu ý là mình dùng nước lạnh ha. Rồi mình mang đi xay, mình vắt thì mình sẽ được cái hỗn hợp nước lá dứa để mình pha chung với lại tinh bột bắp và bột năng. Rồi mình mang lên bếp, mình lấy trùng. Thì mình thích và mình có những nguyên liệu như thế nào thì Diễm thấy mình không sử dụng lá dứa, cái bánh ăn vẫn rất là ngon. Có lá dứa thì cái màu xanh nhìn nó đẹp hơn và nó thơm hơn. Đó, sau khi khuấy đều thì mình cũng bắt lên bếp rồi mình lấy trùng. Sau khi lấy trùng thì mình sẽ được cái hỗn hợp bột như vậy. Rồi mình cho ngược lại vào trong cái tô bột ha. Thì trong tô bột Diễm cũng cân đường nè, muối nè và 150 ml nước cốt dừa. Rồi mình khuấy cho hai cái hỗn hợp bột này nó hòa thật là đều với nhau. Về phần bột cốt dừa thì mình cũng cân ra 90 gram gạo, sau đó mình mang mình đi ngâm, rồi mình đổ ra cho ráo nước và mình cho nước cốt dừa vào mình xay luôn. Cái phần bột đó thì mình không cần phải lắng bột ha. Để đổ bánh thì Diễm sử dụng cái ly này, Diễm mua ở IKEA. Bánh bèo ngọt miền Tây truyền thống thì sử dụng cái vỏ lon bia đó để đổ. Mình sử dụng cái ly này hoặc cái chén mình đổ đều được nha. Dưới công thức này thì mình đổ được khoảng từ 20 cho tới 22 cái bánh. Diễm thì Diễm có 12 cái ly này thôi, nhưng mà Diễm thấy mình đổ vẫn đủ. Tức là mình đổ xong rồi mình gỡ bánh ra rồi mình đổ tiếp thôi. Mình sẽ cho ly vào trong cái xửng, rồi mình cho lên cái nồi mình mới bật bếp lên. Và lúc này mình nấu nước sôi, đồng thời mình cũng làm cho cái ly nó nóng thì khi mà bánh nó chín mình dễ dàng lấy ra hơn. Tùy độ dày mỏng của cái ly hoặc là chén mình dùng thì bắt đầu từ lúc nước sôi đối với cái ly này thì Diễm đợi thêm 3 phút Diễm mới bắt đầu Diễm đổ bánh. Còn nếu mà mình sử dụng cái lon bia thì Diễm nghĩ chắc mình đợi chừng 1 phút tại vì lon bia nó bằng nhôm nó dẫn nhiệt rất là nhanh.
Sau 3 phút á, thì mình lấy bột mình cho vào. Thì mình có thể cho vào trong cái đồ đổ như vậy. Thì mình đổ ra rất là nhanh, nhưng mà mình canh thì nó khó điều hơn. Cái lượng bột á, Diễm thấy mỗi bánh á, bột chín này nó khoảng 60ml á, thì ăn cái bánh rất là ngon. Nếu mà mình đổ dày quá thì ăn nó dễ bị ngán. Cái bột màu xanh này thì Diễm lấy cái đồ đông á, Diễm đo thì Diễm thấy nó đều hơn. Sau khi đổ bột hết rồi á, thì mình sẽ hấp bánh ở lửa trung bình trong vòng 8 phút nha, dưới cái lượng bột mà Diễm chia sẻ. Sau 8 phút á, thì mình sẽ lấy cái phần bột cốt dừa mình cho lên trên. Lượng bột nước cốt dừa thì khoảng từ 25 cho tới 30ml nha. Nếu mà mình không có những cái khuôn nhỏ như vậy á, mình có thể đổ một cái khuôn lớn. Sau khi mà bánh nguội thì mình cắt nhỏ thôi, nhưng mà nó không có giống với lại cái bánh bèo ngọt miền Tây truyền thống lắm. Sau khi đổ cái lớp bột cốt dừa này á, thì đậy nắp lại, mình hấp ở lửa trung bình thêm 10 phút nữa thì bánh chín ngon. Khi bánh chín á, mở nắp ra mình sẽ thấy cái lớp bột cốt dừa nó phồng lên. Còn nếu mà mình đổ bằng cái khuôn khác hoặc là đổ cái bánh nhiều hơn á, thì mình nên lấy cái cây tăm á, mình xiên vào, thấy cây tăm khô ráo á, không còn cái bột trắng á, là bánh chín. Bánh lấy ra thì mình nên để cho bánh nguội từ 15 cho tới 30 phút á, hoặc để nguội hẳn cũng được. Tại vì Diễm không có đủ khuôn á, nên Diễm để bánh nguội khoảng 15 phút là Diễm lấy ra để có tiếp cái khuôn cho mình đổ. Bánh để được 15 phút rồi thì mình thấy nó sẽ co lại và rất là dễ lấy ra. Mình chỉ cần dùng cái đồ gì mà mỏng mỏng á, mình khơi ra là tự động bánh nó sẽ tróc khỏi khuôn. Bánh khi còn ấm á, mình cầm lên thì nó sẽ mềm, nhưng mà nó có một cái độ dai rất là mướt và đẹp luôn. Màu trắng á, thì có thể mình nhìn cái lớp bột cốt dừa nó không có được rõ lắm. Còn đối với lại cái bột mà màu xanh ở dưới á, thì mình thấy nó rõ ràng hơn. Khi ăn á, thì mình sẽ rắc mè rang vàng lên trên nè. Đây là bánh mà Diễm làm bằng bột gạo và Diễm để được 12 tiếng rồi. Mình thấy nó vẫn còn rất là mềm. Mình ấn vào mình thấy cái độ dai và đàn hồi ha. Và Diễm thấy ăn á, thì nó dai hơn là bánh so với mình làm bằng cái gạo mình tự xay. Đây là bánh Diễm làm bằng gạo tự xay nè. Nếu mà gạo tự xay mình có thời gian á, thì mình nên tẻ nước từ 2 tới 3 lần thì cái bánh nó sẽ dai như là cái bột gạo làm sẵn vậy đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh bèo ngọt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.